Chào các bạn và chào mừng các bạn đã quay trở lại với Góc Nhỏ Easy Vietnamese with Buddies hay EV của chúng mình. Các bạn biết không, đã từ lâu, người Việt Nam chúng mình đã có truyền thống hiếu học và tôn sư trọng đạo. Giống như ở nhiều nước thì giáo dục cũng đóng một vai trò quan trọng ở đất nước của chúng mình. Và sắp tới là ngày mùng 5 tháng 9. Đây là ngày mà ở nhiều trường học trên khắp Việt Nam thì lễ khai giảng được diễn ra, chính thức đánh dấu sự bắt đầu cho một năm học mới. Nhân dịp này, mình sẽ chia sẻ với các bạn một vài thông tin về nền giáo dục ở Việt Nam. Chúng mình cùng bắt đầu luôn thôi. Ở Việt Nam, một năm học bắt đầu vào khoảng giữa tháng 8, đầu tháng 9 và kết thúc vào cuối tháng 5 năm sau. Một năm học có 2 học kỳ 1 và học kỳ 2. Học kỳ 1 bắt đầu từ giữa tháng 8, đầu tháng 9 và kết thúc vào tháng 12. Còn học kỳ 2 bắt đầu từ tháng 1 và kết thúc vào cuối tháng 5 năm sau. Ở Việt Nam, các cấp học từ thấp đến cao gồm có mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, đại học và sau đại học. Cấp mầm non được dành cho trẻ từ khoảng 2 đến 6 tuổi. Đến năm 6 tuổi thì trẻ, bây giờ sẽ được gọi là các học sinh, sẽ chính thức bước vào chương trình giáo dục phổ thông kéo dài 12 năm. Trong quá trình học, các học sinh sẽ được đánh giá thông qua các bài kiểm tra như kiểm tra miệng, kiểm tra 15 phút, kiểm tra 45 phút và kiểm tra cuối kỳ với thang điểm từ 0 đến 10. Chương trình giáo dục phổ thông bắt đầu với cấp tiểu học hay còn được gọi là cấp 1. Cấp 1 kéo dài 5 năm và gồm 5 lớp, từ lớp 1 đến lớp 5. Ở cấp học này, các học sinh sẽ được học một số môn cơ bản như toán, tiếng Việt, tiếng Anh, khoa học, lịch sử, địa lý, âm nhạc, mỹ thuật, đạo đức, thể dục. Sau khi hoàn thành cấp 1, các học sinh sẽ bước vào cấp trung học cơ sở hay còn được gọi là cấp 2. Cấp 2 kéo dài 4 năm và gồm 4 lớp, từ lớp 6 đến lớp 9. Ở cấp học này, các học sinh sẽ được học nhiều môn hơn, đó là toán học, ngữ văn, tiếng Anh, vật lý, hóa học, sinh học, lịch sử, địa lý, giáo dục công dân, tin học, công nghệ, âm nhạc, mỹ thuật và thể dục. Sau khi hoàn thành cấp 2 thì các học sinh sẽ tiếp tục bước vào cấp trung học phổ thông hay còn được gọi là cấp 3. Cấp 3 kéo dài 3 năm và gồm 3 lớp, từ lớp 10 đến lớp 12. Ở cấp học này, ngoài các trường trung học phổ thông thông thường thì ở Việt Nam còn có những ngôi trường trung học phổ thông chuyên. Đây là những ngôi trường dành cho các học sinh có năng khiếu và xuất sắc ở một môn nào đó. Có thể là toán, văn, Anh. Tuy nhiên, để có thể được vào ngôi trường cấp 3 mà mình mong muốn thì các học sinh phải tham dự và vượt qua kỳ thi được gọi là kỳ thi tuyển sinh vào 10 trung học phổ thông, hay chúng mình còn gọi đơn giản là thi lớp 10 hay thi vào 10. Các học sinh sẽ phải dự thi các môn thi bắt buộc là toán, văn và tiếng Anh, và có thể sẽ phải thi thêm một hoặc một số môn khác tùy theo từng năm, từng tỉnh thành và theo từng nguyện vọng của các học sinh. Đây là một kỳ thi được đánh giá rất căng thẳng và khắc nghiệt đối với các học sinh vì đây là một kỳ thi có tính chất loại trực tiếp. Về cơ bản,
Nếu không đủ điểm thì các học sinh sẽ không có cơ hội được bước vào ngôi trường cấp 3 mà họ mong muốn. Vì vậy, đa phần các học sinh đều rất nỗ lực và chuẩn bị thật kỹ cho kỳ thi này. Sau khi học xong cấp 3 thì các học sinh sẽ tiếp tục bước vào một kỳ thi nữa, và kỳ thi này cũng quan trọng và căng thẳng không kém. Đó là kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia. Đây là kỳ thi được gộp từ 2 kỳ thi trước đây là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và kỳ thi tuyển sinh đại học. Ở kỳ thi này thì các học sinh bây giờ sẽ được gọi là các sĩ tử. Sẽ phải dự thi các môn thi bắt buộc là toán, văn và tiếng Anh, và một trong 2 tổ hợp là khoa học tự nhiên. Và khoa học xã hội. Điểm thi sẽ được dùng để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông và đăng ký xét tuyển đại học. Nếu đỗ tốt nghiệp trung học phổ thông và đạt điểm chuẩn thì các học sinh sẽ chính thức trở thành sinh viên của các trường đại học hay cao đẳng. Ở cấp học này thì các sinh viên sẽ được học theo từng chuyên ngành cụ thể, ví dụ như y tế, giáo dục, khoa học, kỹ thuật, kinh tế, tài chính, ngôn ngữ. Một điểm thú vị là nếu các bạn nghe tên của nhiều trường đại học ở Việt Nam thì có thể sẽ biết được chuyên ngành mà ngôi trường đó giảng dạy. Ví dụ như trường Đại học Y Hà Nội là một ngôi trường chuyên về các ngành y khoa. Tương tự, trường Đại học Ngoại ngữ, Đại học Quốc gia Hà Nội là ngôi trường chuyên về giảng dạy các ngôn ngữ như tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng Nhật. Sau khi hoàn thành bậc đại học và cao đẳng, khi tốt nghiệp, các sinh viên sẽ được trao bằng tốt nghiệp và trở thành cử nhân. Nếu các cử nhân có nhu cầu tiếp tục học chuyên sâu hơn, họ sẽ tiếp tục học lên bậc sau đại học. Khi tốt nghiệp, các cử nhân sẽ trở thành thạc sĩ, rồi tiến sĩ và giáo sư. Ngoài ra, bên cạnh việc tiếp tục học lên cấp 3 và đại học, nếu đủ 14 tuổi thì các học sinh ở Việt Nam còn có một sự lựa chọn khác, đó là học tại các trường dạy nghề. Đây là những ngôi trường chuyên đào tạo nhân công trong nhiều lĩnh vực như sửa chữa ô tô, dệt may, chế biến thực phẩm. Trên đây là một số thông tin về nền giáo dục ở Việt Nam. Ở đất nước của các bạn thì hệ thống giáo dục như thế nào? Hãy chia sẻ với chúng mình ở phần bình luận bên dưới nhé! Và đó là tất cả cho video ngày hôm nay. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, đừng quên ấn like, share và subscribe cho kênh của chúng mình nhé! Nếu các bạn có bất kỳ câu hỏi, ý kiến hay góp ý nào, hãy đừng ngần ngại để lại nhận xét phía dưới và chúng mình sẽ đọc và trả lời sớm nhất. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau nhé!